hôm qua bố cậu xuống bên đây mà bây giờ ông ấy đi đâu mà cậu không biết à? Cái việc này sao tôi phải quan tâm? Tôi đã nhận ông ấy là bố đâu. Ông ấy xuống đây xin ở một hôm, sau đó thì mẹ tôi xuống đây đuổi đi rồi, và ông ấy cũng đi ra khỏi nhà này rồi. Thế cậu bảo không nhận, không phải bố của cậu. Mà bây giờ ông ấy dùng dãy mẹ con tôi, ông ấy đòi bỏ tôi, xong là ông ấy đòi chia tài sản cho cậu. Đây, cậu thấy chưa? Ông đòi ly hôn tôi đây. Ông đòi chia một nửa cổ phần cho cậu. Và tôi cũng nhắc lại một lần cho cô nhớ này, mẹ con nhà tôi ấy không liên quan gì đến ông Hiền cả. Còn cái này là cái gì tôi không cần biết, bây giờ cô cầm về đi. Việc của nhà cô ấy, cô về nhà giải quyết, chứ không phải là xuống đây để nói chuyện này đâu. To chưa? Quả này trắng này anh ơi. Đây còn nữa này. Uầy. Hỏng cả đấy này. Cái miếng nó vậy. Đúng rồi. Wow. Ui, quả này. To chưa? Anh bỏ cái vùi xuống. Cái khô cái lấy đi này. Ui,
xem quả này đúng không? Quả đấy không đây đâu anh ơi. Quả này này. Đuổi rồi. Quả ăn nhé. Quả này bị sạm mất rồi. Bé lên 2 kg cũng được. Cô lấy không cô? Đó, lên 2 cân. Cô chọn đi, cô chọn. Ăn xem lá cho nó đã. Nó chỉ chết lắm. Thử nó cùng một mấy hẳn tóc này. Bán rất là đẹp. Rồi 5 cân chưa? Đâu có chọn thì bác chọn đi bác. Đây, cứ đưa chị. Bác chọn đi. Bác lấy 5 cân đấy, bác chọn đi. Phần thơm đâu á nhỉ? Thơm một quả nào không biết. Cái này, quả này nó lồi là được. Quả này thơm này. Thì quả nào cũng thơm. Quả này thơm này bác này. Các bác không biết quả to. Chưa quả to nữa. Có 2 quả bé nữa là được. Một cân. Đây quả to này đó. Rồi 5 cân chưa? Chắc chị cần nữa rồi. Chắc chưa? Đấy. 5 cân mà làm chưa? Quả này thối rồi đấy. Mình thấy là khả năng ấy. Thối rồi, thối thật. Rồi, thối thật đấy. Này mới ao, ăn thối rồi này. Đó là ăn đâu. Này. Cái này cũng ăn được đấy. Bên kia nói nữa mình mở cho nào. Không không, quả của chị. Quả đấy thôi. Chuyện bao nhiêu đây hết. Nó cái này đi. Dám nhất nữa không? Vào chung họ vào tiền phơi còn á phải cảnh giá phân thì còn á mình có đấy. Thôi chị bắt 5 cân. Chị ơi mua quả đi chị ơi. Cần bao nhiêu tiền ạ? 15.000 chị ạ. 15.000 chị ơi. Đâu đưa cả khối đấy về đi bổ trong nào. Rồi đã bán hàng xong rồi mua. Đâu đấy. Đấy mang được quả, được nhẹ, được thơm. Quả 2 cân đi. Đúng rồi. Được rồi, 2 cân đã, muối.
bác hay đừng bác. Đây có một chỉ 2 cân 30.000 ạ. Thế nhá. Còn một ít nữa là hết rồi. Tiền sang báo. Ôi, cô đưa đi cô. Hả? Cô đưa lên đi. Trường cô bán măng đổi tiền hết một Giờ bán đã. Chờ các cô về đây Bây giờ bảo. bán măng bên. Đã đang làm mua hết. Có mua bao không? Cháu lấy bao về không biết từ cái gì nữa ạ. Cô chọn đi cô. Đây bao nhiêu cân? Còn này ngon lắm. lần này ngon lắm. Ba lấy hết đi. Em kia đây đang ăn mà. Có kem không trai? Hết đi, hết đi. Có kem trắng hay kem gì? Nhiều kia nó có vướng vào rồi. đâu giờ bảo ai Bác chân bệnh. Sao đâu mà? Cái răng là nổi rồi đó. Bài non xếp máy làm rắn thế. Hả mình chọn con là. Á. 1 cân cô này. Chứ lại nó mấy thấy còn mừng. Ủa xiên này hả? Có chị là. Hiểu không là thích xiên. Ôi chín cái này nó. Rồi mua dưa đi bà. mua cần bao nhiêu đấy Dưa đẹp 15 bà. Đẹp lắm. Phải mà bao có chảo đó. 2 cân nào? nó thấy thì coi cho người ta cũng tờ Mày cái thằng biết. 4 cân. Từ ăn lên có nhau à. ăn khi nào khi lắm Để chồng ra. Thế mày la. Thi là thi là. Ô, 4 cân tươi là. chả Rút đi, mướn được. Không. Tôi làm ơi. Tiếng vừa đầu tư được con xe à? À. Em trả tiền quá nhá. Bố mày đi đâu nhỉ? Cứ ăn giờ thì biết bắt đầu quay giờ tăng nhỉ tiền quá nhỉ. Đi về đi. Cái lục cây cứ lục cây cái ăn bay cuốn. Với các cô nhá. Về đây ạ. Hôm nào có lại mang bán. Mà nhưng mà đang nghĩ á, giống như lần nhau mà. Kêu đừng bay mà trái mình chín, kêu đừng bay mà trái mình tì, kêu đừng mà trái mình có lửa. Nào kêu. bàn bạc với nhau đấy chứ. Chúng sống với nhau 20 mấy năm trời chứ không phải là ngày 1 ngày 2 đâu mà ông ấy nói ông ấy bảo ly hôn là ly hôn ngay được. Ly được còn 2 đứa con thì nó như thế nào? Tại sao gia đình mình lại xảy ra nhiều chuyện như thế này? Không biết ông ấy có thể đi đâu được nhỉ? Hay là ông ấy xuống với con rồi, ông ấy xuống công ty của con rồi, để gọi cho con xem. Còn gì đâu, không bắt máy nhỉ? Già rồi mà bồng một làm việc như trẻ con, làm cái gì người ta cũng phải suy nghĩ. Bây giờ cuộc sống gia đình mình đang yên ổn như thế, tại sao ông có thể nói là ông làm không được, mà con thì cũng không biết là làm cái gì mà gọi điện nó không nghe. Alo, con à? Mẹ gọi không thấy nghe máy. Dạo này công việc như thế nào hả con?
gì? À, ừ. Thế từ hôm qua đến giờ mẹ hỏi này, từ hôm qua đến giờ con thấy bố xuống chỗ con không? Thế hôm trước bố bảo là công ty nó có một tí việc nên bố muốn xuống công ty. Thì hôm qua đến giờ bố đi bố cũng không nói gì ấy, mà hỏi xem là bố có xuống công ty không. Thế công ty thì vẫn ổn định thôi gì con, không có vấn đề gì đâu gì. Hay là bố nghĩ như thế nên là bố xuống. Thế bố chưa xuống à? Thế cái hợp đồng mà hôm trước con nói ấy, thì ổn thôi gì. Đấy thì bố cũng nói chuyện, bố bảo là đấy thì mới có cái dự án mới đấy, thì bố cũng bảo là không yên tâm, nên là bố cũng muốn là sắp xếp là 1-2 hôm nữa bố xuống. Thì từ hôm qua đến giờ mẹ cứ tưởng là bố xuống hôm đấy. Thì bố bảo là sợ dự án mới thì giao cho con thì sợ con còn chưa có kinh nghiệm, thì bố bảo là bố muốn xuống để phụ giúp tư vấn cho con. Bố chưa xuống đâu thì thế thì con cố gắng nhá, có cái gì thì điện cho bố xem mắc ở chỗ nào hay như thế nào thì con điện cho bố nhá. Không có vấn đề gì đâu, dạo này ở trên nhà bố mẹ vẫn bình thường thôi mà. Vẫn khỏe. Tại vì dạo này mấy hôm mình gọi điện cho con không thấy con nghe, mình nghĩ là chắc là con bận. Mẹ biết rồi. Con ạ, không có cái gì đâu. Mẹ cũng chuẩn bị rồi, chuẩn bị ăn cơm. Thế thôi nhá, không có việc gì đâu. Thế con cũng làm việc đi nhá, xong là ăn uống rồi nhá. Đừng có mà lớn rồi bây giờ ăn cơm ăn nước nó đúng bữa đúng buổi vào. Đừng có lúc nào cũng gọi đồ ăn nhanh về nó lại ảnh hưởng sức khỏe. Nếu mà bố xuống đến thì con gọi điện về báo cho mẹ với nhá. Rồi nhá, mẹ chào con, bye con nhá. Không biết ông ấy đi đâu mà ông lại không xuống chỗ con nhỉ? Hay là ông ấy có đến chỗ bạn của ông không? Hay là mình thử gọi cho anh bạn xem nào ông có đến nhà bạn không nhỉ? Không biết đâu. Gọi đi xem nào. Alo. Vâng, anh Bảo à? Vâng, em là. Dạo này có khỏe không anh? Công việc vẫn ổn định chưa anh? Thế là chuẩn bị ấy, rồi có đưa vợ con về quê chơi không? Em được nghỉ rồi. Bây giờ gia đình em về quê rồi. Mấy nữa thu xếp đưa vợ con về quê chơi nhá. Vâng. Anh ơi, em hỏi tí việc. Mấy hôm nay anh có liên lạc với anh Hiền không? Không có chuyện gì đâu. Vâng. Nghĩ là lâu ngày anh với anh Hiền chắc là gọi điện tâm sự nói chuyện với nhau không? Thì em hỏi xem là mấy hôm nay thế anh cũng không thấy anh Hiền lên đến chỗ anh à? Vâng. Không có vấn đề gì đâu anh ạ. Thì cũng vợ chồng cũng có lúc xô xát một tí ấy, to tiếng một tí. Vâng.
Thì anh chỗ bạn thân thiết thì em cũng nghĩ là anh Hiền nên đến chỗ anh. Vâng. Thế anh cũng không thấy anh Hiền nên đến chỗ anh đâu gì. Anh ơi, nếu mà anh Hiền mà có liên lạc này với anh ấy, hay là anh Hiền có lên đến chỗ anh ấy thì anh cũng bảo khuyên anh ấy là gọi điện về cho em một hai cuộc điện thoại nhá. Em cũng từ hôm qua đến giờ anh ấy cũng không gọi cho em ấy, em gọi cho anh cũng không được, em sốt ruột quá. Vâng. Bây giờ em cũng không biết là đi tìm ở đâu nữa, thì em cũng không muốn chia sẻ nữa chuyện gia đình đâu, nhưng mà chỗ anh thì bạn bè thân thiết ấy, em cũng tâm sự. Vâng. Nếu mà anh Hiền là có liên lạc với anh hay là có lên đến chỗ anh thì anh cũng bảo anh ấy gọi điện về cho em với. Vâng, em chào anh nhé. Vâng. Không biết là anh đi đâu nhỉ? Mình ruột quá, mình không thể ngồi đợi như này được. Mình phải đi tìm ông, xem là ông ấy đi đến chỗ nào. Sốt ruột cả những người kiểu gì mà đi đâu nói là làm, gọi điện cũng không nghe, gọi nhiều cuộc như thế thì nóng ruột cũng phải bắt máy chứ. Không biết là ông ấy đi đâu rồi. Em vẫn để lại 2 quả. Hai quả về ăn. Đi ăn đi. Bán dưa này cũng thích nhỉ. Nhìn xuống cái người ta tranh nhau mua. Từ đấy người ta là người ta bán hàng em, các bà đi về mệt ấy. Trời nắng thật đấy nhỉ. Cái đĩa bóc quả. Bảo cái gì? Mấy ngày xong rồi bây giờ nắng oi bức quá. Dịu thế này. Trời là thế mà. Mưa thì mưa cho thối đất thối cát ra, bây giờ nắng thì nắng cháy da cháy thịt luôn. Đi vào đi.
bỏ hẳn cái ruộng ra để trồng cái dưa này. Ngon đi. Cái này bán thay thế bằng ruộng. Anh Ruộng nghĩ, cái gì kêu cạch cạch anh nghĩ chả được bao nhiêu đâu. nhiều. Nắng mưa này thất thường nó lúc nó cũng rụng. Cho nên em đi em thấy là người ta bị hỏng người ta vứt đầy thôi. Mưa nhiều nó rụng ra sao? Em nghĩ là nó bị con vịt châm nên người ta hái bỏ đi. Chắc ngon đấy. Ngon. Ngọt. Dưa trắng này ngọt. Ừ. Nó vừa tầm chín luôn đấy. Hình như là anh không thích quả này đúng không? Thích mà. Vừa nãy em đi qua em thấy có dưa bở đấy. Chắc hôm nào mình đi hái dưa bở không? Dưa bở về mình dầm cho đường cho đá vào. Ăn mát. Nghe kiểu thế chắc là cái món đấy ngon đấy. Nhớ hôm nào làm cho anh ăn nữa thì Hôm nào đi lấy. xong rồi chờ lúc anh đi làm xong rồi lúc đi lấy một mình đấy. Xong mang bán hết. Cho ai ăn. Có người vợ tốt thật đấy. Hôm nào mình cho ăn quan đâu. Ăn lên anh ăn lên. Hôm qua lúc mẹ về ấy, em thấy mẹ có vẻ là vẫn hậm hực lắm đấy. Thì từ lúc mà ăn cơm với nhau ấy, anh thấy mẹ không vui lắm rồi. Mà anh thì cũng chẳng biết phải làm sao để hòa hai bên. Hôm qua lúc anh đi làm về ấy, anh thấy mẹ xuống đây chưa? Hay là mẹ xuống sau anh? À, lúc anh đi làm về ấy, thì anh đã thấy hai người đứng ở đây cạnh nhau rồi. Nếu mà lúc đấy em ở nhà thì không biết giải quyết thế nào nữa. Thì anh về thì anh cũng có biết phải làm sao đâu. Mẹ thì cứ nằng nặc vào lôi ông Hiền ra xong rồi đuổi đi. Anh thì nói gì được. Mẹ bình thường anh chưa thấy mẹ tức giận như thế bao giờ em ạ. Đem cả túi của ông Hiền vứt ra sân nữa. Thì anh là con trai của mẹ của chú ấy mà anh còn không biết nói gì. Chứ em ở nhà thì em biết nói thế nào được. Em đứng về phía ai được. Em biết là anh không nhận chú Hiền là bố ấy. Nhưng mà chú vẫn là bố của anh mà. Với chú ấy lúc em đi làm ấy, chú ấy ngủ thì em cũng không dám thức chú ấy dậy đâu. Em cứ lẳng lặng lấy mùi là em đi làm thôi. Thì ông ở đây thì ông không biết làm gì. Hoặc là ông ở đây thì ông cứ ở thế thôi. Nhưng mà nếu mà mẹ anh mà không xuống thì anh cũng chẳng biết phải làm gì. Cứ ông mà cứ mình đi làm ấy, ông ở nhà mình thật ra còn chán hơn. Mà chú bảo có việc của công ty thì sau em thấy chú ý em thấy làm gì đâu. Cái này anh chẳng biết nữa, chẳng hỏi bây giờ. Chuyện gia đình chú ý chắc là thấy rắc rối lắm mình nhỉ. Không biết là giải quyết ổn thỏa chưa nữa. Mình cũng không biết nữa. Cô lại xuống đây làm cái gì nữa? Ai đây? Cô Phết à? Có việc gì đấy cô? Không phải mấy ngày hôm nay ông Hiền xuống dưới nhà cháu à? Tôi đi tìm khắp nơi rồi không thấy. Hiền có xuống đây được một hôm ạ. Tối hôm qua đi rồi ạ. Thực ra là hôm qua ông ấy xuống đây à? Và tôi đi tìm mấy ngày không có rồi. Bây giờ cháu có biết là ông ấy đi đâu không? Thì
cháu cũng không rõ nữa cô ạ. Tại vì hôm qua thì mẹ chồng cháu xuống đây ấy, mẹ chồng cháu cũng đuổi ông ấy ra khỏi nhà cháu rồi cô ạ. Lúc cháu đi thì lúc cháu về thì không thấy chú ấy đi nữa. Là lúc chú đi đâu ạ? Có chuyện gì thì cô cứ ngồi đi con. Ngồi chúng mình nói chuyện. Một cốc nước. Ngày hôm qua bố cậu xuống bên đây mà bây giờ ông đi đâu mà cậu không biết à? Cái việc này sao tôi phải quan tâm? Tôi đã nhận ông ấy là bố đâu. Ông ấy xuống đây xin ở một hôm, sau đó thì mẹ tôi xuống đây đuổi đi rồi, và ông ấy cũng đi ra khỏi nhà này rồi. Thế cậu bảo không nhận, không phải bố của cậu. Mà bây giờ ông ấy ruồng rẫy mẹ con tôi, ông ấy đòi bỏ tôi, xong là ông ấy đòi chia tài sản cho cậu. Đây, cậu thấy chưa? Ông đòi ly hôn tôi đây. Ông đòi chia một nửa cổ phần cho cậu. Xong là bây giờ ông cũng đi ra khỏi nhà, ông đòi bỏ mẹ con tôi. Cậu có thấy chưa? Vừa lòng cậu chưa? Cái việc ly hôn hay không ấy, đấy là việc của hai người. Với cả tôi đã nói cái gì đâu. Tôi đã có cần thiết là tôi có ép buộc ông Hiền phải ly hôn với cô đâu. Hơn nữa cái việc của tôi còn chưa nhận ông ấy là bố cơ. Còn chuyện tài sản của ông ấy để trai thì để tôi đã nói rất là nhiều lần rồi. Đừng có mà xuống đây mà nói cái chuyện tài sản đối với tôi. Tôi không quan tâm đâu. Nếu cậu không quan tâm thì cậu liệu rằng cậu có lấy cái số tài sản và cái cổ phần ông ấy nhượng lại cho cậu không? Tôi đã nói Bây rồi, giờ ông ấy đã cương quyết, ông ấy là bảo chia cho cậu rồi. tôi sẽ không lấy bất kỳ một thứ gì từ ông ấy cả, hay từ gia đình cô cả. Còn cái việc mà hai người chia tay hay là làm gì thì đấy là việc của hai người. Đừng có mà cứ sơ hở một chút là lại xuống đây để nói chuyện như này đâu. Tôi không đồng ý đâu đấy. Vì là có cậu, sự có mặt của cậu trên đời này ấy, mà gia đình tôi đã tan vỡ. Tôi nói cho cô biết này, cái việc mà có mặt của tôi hay không ấy, đấy là việc của người trước rồi. Đấy là bản thân tôi còn chưa trách cứ vì hai người lấy nhau. Còn sau cái khoảng khi ông Hiệp còn quen biết mẹ tôi cơ, mà có tôi cơ, mà bây giờ cô xuống đây cô dám nói với tôi bảo là sự xuất hiện của tôi à? Nếu cậu ngay từ đầu ấy, cậu đã không muốn nhận ông đấy ấy, thì tại sao cậu phải cho mẫu tóc ông ấy để ông ấy đi xét nghiệm con cái với cậu làm gì? Thế bây giờ không phải lỗi của cậu thì lỗi của ai? Nếu cậu không muốn ràng buộc gì với ông ấy, sao cậu phải làm như vậy? Cậu muốn để cho cái quãng thời gian 20 năm cậu chung sống với mẹ cậu yên ổn thì sao cậu phải làm như thế? Thế bây giờ động cơ của cậu không muốn lấy tài sản, không muốn lấy cái gì của ông đấy, thế sao cậu phải chứng minh huyết thống với ông đấy để làm gì? Thế cái đấy là lỗi của ai? Chẳng lẽ là lỗi của tôi à? Chuyện này thì tôi đã nói rồi đấy. Cái đấy là tâm nguyện của ông Hiền. Và ông ấy cũng nói rõ với tôi là sau khi lấy mẫu tóc đi xét nghiệm, dù đúng tôi là con của ông ấy hay không, thì ông ấy cũng không xuống đây làm phiền gia đình tôi nữa. Thì tôi mới đưa, chứ không phải tôi muốn lấy mẫu tóc đấy để cho ông đi xét nghiệm xong rồi tôi đòi chia tài sản với ông ấy đâu. Đấy, cậu nói ông ấy lấy tóc của cậu để đi chứng minh huyết thống. Ông ấy nói ông bù đắp cho cậu quãng thời gian mà ông ấy xa cách cậu, ông ấy bỏ rơi cậu. Thế bây giờ hỏi rằng ông ấy đòi ly hôn tôi, còn hai đứa con của ông, thế ai sẽ bù đắp cho hai đứa con của tôi? Cậu thấy vừa lòng cậu chưa? Cậu thấy như thế có được không? Cậu biết hai đứa con của tôi sẽ phải trải qua những cái quãng thời gian đó như thế nào. Chắc chắn là cậu sẽ hiểu điều đó. Thôi cô à, cái chuyện này thì chồng cháu cũng không mong muốn đâu ấy. Cái chuyện mà chú Hiền mà ly hôn cô ấy, chồng cháu cũng không biết đâu cô ạ. Lẽ ra ấy, cậu là một người con ấy, khi mà ông ấy xuống đến đây, ông ấy có thắc mà có khúc mắc với tôi ấy, thì cậu phải khuyên rủ cho ông ấy về với gia đình vợ con. Tại vì trước đây cậu đã chứng kiến cái hoàn cảnh như thế rồi. Thế bây giờ cậu nghĩ hai đứa em cùng cha khác mẹ với cậu nó sẽ phải sống như thế nào? Rõ ràng là cậu hiểu điều đó cơ mà, tại sao cậu không khuyên nhủ ông ấy về? Mà bây giờ tôi hỏi cậu cũng bảo cậu không biết ông ấy đi đâu. Bản thân của tôi ấy, tôi đã nói là tôi không quan tâm. Còn ông ấy đi đâu hay không, ông làm gì, làm cái gì, đấy là việc của ông ấy. Tôi sẽ không xen vào bất cứ thứ gì việc của gia đình cô cả. Hơn nữa, cái quyền quyết định đấy là của ông Hiền cơ mà. Sao bây giờ cô xuống đây cô nói chuyện với tôi thì có giải quyết được vấn đề gì không?
hay là cách tốt nhất để giải quyết là cô đi tìm ông Hiền về nói chuyện? Tôi đã tìm ông ấy khắp nơi rồi không thấy, đành tôi mới phải xuống đến đây. Cậu cũng nghĩ là tôi thích xuống đến đây với xuống nhà cậu lắm à? Tôi cũng chẳng muốn là để cô phải xuống đây đâu. Nhưng mà cứ xảy ra một tí chuyện hay là chuyện gì đi chăng nữa, cả gia đình nhà cô cũng xuống đây để nói chuyện. Như này là như nào? Cô xuống đây trách móc của chồng cháu thì cũng không giải quyết được cái gì của. Bây giờ chú Hiền ở đâu thì còn chưa biết chú như thế nào nữa. Bây giờ cô cứ tìm người đi tìm chú ấy đi. Cứ xuống đây mà trách móc chồng cháu này thì chồng cháu biết làm thế nào. Chồng cháu hiện tại với chú Hiền ấy, thì vẫn chưa nhận nhau đâu. Nhưng mà cái chuyện mà trách chồng cháu cô làm thế là cô đúng được quả. Tôi cũng nghĩ là tôi sẽ tin tưởng cậu. Cho dù cậu không nhận ông ấy, nhưng mà là cậu cũng có công ăn việc làm ổn định. Cậu là một người công an, thì trong cái hoàn cảnh như thế thì cậu cũng phải khuyên nhủ cho ông ấy để ông ấy về với gia đình của ông ấy. Nhưng đằng này cậu buông xuôi tất cả. Cậu thử nghĩ lại xem. Trước một cái hoàn cảnh gia đình tan vỡ như thế, cậu lại muốn gia đình của ông ấy tan vỡ một lần nữa. Mà cậu không có một lời nào khuyên nhủ động viên cho ông ấy để ông ấy về với gia đình của ông ấy. Thế cậu trước kia cậu đã chứng kiến mẹ cậu như thế rồi, bây giờ cậu lại tiếp tục một cái hoàn cảnh như thế, rồi lại hai đứa em của cậu sẽ bơ vơ như thế nào? Thực lòng là tôi cũng không muốn xuống đây một tí nào đâu. Thế nhưng mà nghĩ đi nghĩ lại, đành tôi phải xuống. Không vì thì cậu cũng là con của ông đấy. Ông ấy nhất quyết ông ấy đòi chia tài sản cho cậu, nên đành bắt buộc tôi phải xuống đây để gặp cậu. Cái việc ông Hiền ấy về hay không ấy, không phải là tôi không khuyên. Chẳng qua là những cái lời nói của tôi ấy, ông ấy có nghe đâu. Thậm chí ông ấy xuống đây xin ở, tôi đã không đồng ý rồi. Tôi bảo là một là đi về nhà nói chuyện lại với vợ con, hai là đi ra ngoài ở trọ. Chứ tôi có muốn là đồng ý cho ông ấy ở đây đâu. Chẳng qua là ông cứ nhất quyết là ông bảo xin ở lại 1-2 hôm. Thì tôi để lại ở đây một hôm. Xong sau đấy thì ngày hôm qua đấy thì mẹ tôi cũng có xuống và nhìn thấy cũng đã đuổi đi ra khỏi nhà rồi. Thì cái việc này bây giờ cô bảo tôi là có khuyên nhủ hay không? Hơn nữa còn việc có mà mẹ tôi ở đây nữa thì liệu mẹ tôi có để cho tôi phải khuyên nhủ ông ấy không? À thì ra là mẹ cậu cũng xuống đây rồi phải không? Hay là ông ấy lại theo mẹ cậu đi về nhà mẹ cậu ở rồi? Tôi nghi ngờ cái điều đấy lắm. Cái việc này ấy, tôi dám khẳng định rằng 100% là không có chuyện đấy đâu. Nếu như mà mẹ tôi để ông Hiền lên trên nhà ấy, thì hôm qua mẹ tôi đã không đuổi đi ra khỏi nhà này rồi, không đuổi ông Hiền đi ra rồi, chứ không phải là đuổi đi xong rồi cho ông Hiền lên trên nhà đấy mà ở đâu. Tôi cũng nhắc lại một lần cho cô nhớ này, mẹ con nhà tôi ấy không liên quan gì đến ông Hiền cả. Còn cái này là cái gì tôi không cần biết. Bây giờ cô cầm về đi. Việc của nhà cô ấy, cô về nhà giải quyết, chứ không phải là xuống đây để nói chuyện này đâu. Tôi cũng chẳng muốn xuống nhà cậu làm gì đâu. Nhưng mà ông Hiền ấy, ông nhất quyết, ông ấy khăng ông đòi bỏ mẹ con tôi. Ông ấy nói rằng nếu tôi không ký vào cái đơn này ấy, ông ấy tự khắc đơn phương ly hôn. Và ông còn nói một phần tài sản cổ phần ông ấy sẽ chia cho cậu. Nên bắt buộc tôi phải xuống đến đây. Chứ còn không tôi cũng chẳng muốn xuống đây gặp cậu làm cái gì cả. Tôi đã đủ mỏi mệt rồi. Bây giờ cô phải hiểu được một điều rằng là Từ khi mà biết có cái sự tồn tại của cậu ấy, là gia đình tôi đã xáo trộn. Ông không nói rõ với cô ấy là cái chuyện cổ phần 50 cổ phần, 100 cổ phần của chú Hiền ấy, thì chú đã xuống đây nói chuyện với vợ chồng cháu rồi, mà chồng cháu không chấp nhận, chồng cháu cũng không lấy làm gì cả, nên là cháu cũng mong cô là đừng nhắc đến chuyện đấy nữa, cũng mong cô là về nhà giải quyết với chồng cô, nói chuyện rõ ràng với con cô, chứ đừng xuống đây trách móc chồng cháu nữa. Chồng cháu không có tội tình gì đâu cô ạ. Thực ra ấy, tôi xuống đây là tôi cũng không có cái ý gì mà để trách móc vợ chồng cô cậu cả. Thế nhưng mà vì ông Hiền ấy, ông ấy đã lằng nhằng đòi ly hôn với tôi, đòi chia tài sản cho cậu, nên là tôi cũng đành phải đi xuống đây. Mà bây giờ ông đã không ở đây rồi thì cũng rất là mong là vợ chồng cô cậu là nếu ông ấy còn quay lại thì cũng khuyên dùm cho tôi là để bảo ông ấy đi về với gia đình vợ con, chứ đừng để cho ông ấy
đi hết chỗ này đến chỗ khác nữa, mà đừng để cho ông ấy xuống đến đây một lần nào nữa. Tôi cũng không muốn là đi xuống đến đây gặp vợ chồng cô cậu một lần nào nữa đâu. Cái việc này thì tôi về nhà mà tìm cách mà gặp ông Hiền. Chuyện gia đình mình ấy thì mình tự đóng cửa bảo nhau đi, chứ không phải suốt ngày là ra ngoài xong rồi nói này nói nọ đâu. Hơn nữa tôi với ông Hiền ấy cũng chưa nhận nhau đâu. Tôi không muốn phải là mình là phải người nói nặng nói nhẹ với cô làm gì cả. Tôi cũng hy vọng là cũng không có một lần nào nữa mà xuống đây gặp vợ chồng cô cậu cả. Rất mong là nếu ông ấy mà quay lại đây còn van xin hay là còn đòi chia chác gì ấy, thì cô cậu cũng thẳng thắn và đuổi ông ra khỏi nhà, và cũng không nhận một cái phần gì của ông ấy giúp tôi, hay là cũng không chứa chấp gì ông nữa. Bây giờ cháu cũng mong là chú Hiền sẽ quay về nói chuyện rõ ràng với cô, cho cô một lời giải thích rõ ràng. Như vợ chồng cháu thì không đòi hỏi gì chú Hiền đâu cô ạ. Gia đình tôi cũng xáo trộn mà tôi cũng mệt mỏi lắm rồi. Tôi đi tìm từ ngày hôm qua hôm kia đến giờ mà không biết ông ấy ở đâu. Tôi cũng đang rất là sốt ruột. Cũng chỉ mong là ông ấy nghĩ lại mà ông ấy quay về nhà rồi với vợ với con ổn định cuộc sống như trước đây. Tôi cũng không muốn kéo dài cái tình trạng như thế này nữa. Cũng đủ mệt mỏi cho tất cả mọi người. Cháu cũng mong là chú Hiền suy nghĩ lại và sẽ quay trở lại với cô. Xin phép là cháu với cậu ấy, nếu mà ông ấy còn xuống đây một lần nữa thì cô cậu cũng khuyên giúp tôi là cho ông ấy về với gia đình. Tôi xuống đây chắc cũng sốt ruột vì chuyện chú Hiền lắm rồi ạ. Chẳng biết là hôm qua mẹ đuổi đi xong rồi ông ấy đi đâu. Chú ấy là người có tiền mà, chắc là không xảy ra chuyện gì đâu, không phải lo đâu anh. Xảy ra chuyện gì hay không thì anh sợ, nhưng mà chuyện gia đình chưa giải quyết xong thì tại sao lại cứ phải bỏ đi như thế. Giải quyết cho nó đàng hoàng đi xem nào. Chắc là chú ấy cũng suy nghĩ nhiều quá đi, nên là chú cũng muốn đi đâu đấy mấy ngày cho nó khuây khỏa, nó thoải mái tinh thần ấy. Thôi không phải suy nghĩ việc của người ta nữa. Em nghĩ là chú ấy chắc là đi mấy ngày cho nó tinh thần nó thoải mái ấy, thì chú ấy sẽ quay về với gia đình chú ấy thôi. Chắc là cái chuyện mà hôm nọ cô Tuyết thuê người xuống hăm dọa gia đình mình ấy, thì vì cái chuyện đấy mà chú mới làm thế thôi, chứ tự dưng gia đình đang yên ấm thế sao lại làm đơn làm cái gì. Tức là chỉ muốn dọa tinh thần cô Tuyết thôi mà. Anh cũng chỉ mong là gia đình người ta đang yên ổn như thế thì đừng có xảy ra chuyện gì nữa. Cứ mỗi lần xảy ra chuyện gì là gia đình đều xuống đây nói lên nói xuống. Anh cũng mệt mỏi lắm, lại còn ảnh hưởng đến em nữa. Không sao đâu, mình là vợ chồng mà. Nghỉ ngơi đi, em đi xem con gái.